đăng ký kênh. Kính chào quý vị đang lắng nghe podcast trên kênh Tỉnh Thức Mỗi Ngày. Nếu bạn yêu quý những giá trị thiêng liêng của đời sống tu tập, hãy nhấn nút đăng ký, bấm chuông thông báo và chia sẻ kênh để ánh sáng chánh pháp được lan tỏa khắp mọi nơi. Hôm nay, câu chuyện chúng ta cùng lắng nghe là một biến động khiến hàng triệu con tim phử khắp nơi không cầm được nước mắt. Phước Nghiêm rời đoàn của Sư Minh Tuệ, một sự kiện khiến cả thế giới bật khóc, không phải vì giận hờn mà bởi nỗi đau tinh thần quá lớn. Có những sự ra đi rất nhẹ, nhưng cũng có những sự ra đi để lại khoảng trống không thể lấp đầy. Phước Nghiêm, người từng sánh vai bên Sư Minh Tuệ trong suốt hành trình khất thực, từng xuất hiện giữa hàng ngàn Phật tử cúng dường, từng là hình ảnh khiến bao người đặt niềm tin và hy vọng. Thế nhưng, chỉ trong khoảnh khắc, người ta thấy Phước Nghiêm rời đoàn, không một lời từ biệt tử tế, không một lời đảnh lễ sư, và sau đó là chuỗi những lời lẽ khiến bao người bàng hoàng. Nhiều người đã không thể kìm nén được nước mắt khi nghe lại những hình ảnh. Những đoạn ghi hình cuối cùng còn có bóng dáng Phước Nghiêm bên cạnh sư. Họ bật khóc, không phải vì tiếc nuối danh tiếng, mà vì đau cho một mầm thiện đã không kịp lớn, một người từng bước vào ánh sáng, nhưng lại chọn rẽ sang lối mờ tối. Họ khóc vì thấy Sư Minh Tuệ vẫn bước đi thinh lặng, vẫn khất thực trong sương lạnh buổi sớm, không một lần nhắc đến người rời đi, không một lần buông lời trách cứ. Sư chỉ lặng lẽ nhắn nhủ một câu: con nhớ giữ năm giới, nhất là giới vọng ngữ. Sau này, một mình con có hại con cũng để thầy Nghiêm hại. Nhưng trong đây còn nhiều sư phụ khác, nhiều người tu thật, con phải giữ cho thanh tịnh. Nghe đến đây, ai có trái tim cũng đau thắt lại. Đó không còn là lời khuyên đơn thuần, mà là giọt lệ rơi thầm của một bậc tu hành. Một người đã dâng cả thân tâm cho đời sống xuất gia, khi thấy một đệ tử thân cận bước khỏi giới luật, không khỏi xót xa tận đáy lòng. Trong cái im lặng của sư, người ta nghe thấy tiếng chuông thức tỉnh. Trong cái nhẫn nhục của sư, người ta thấy cả bầu trời từ bi bao la. Và trong lời khuyên giữ giới, người ta thấy bóng Phật đang hiện hữu ngay trong hình bóng một bậc hành khất cô liêu. Lời Phật dạy rằng, dù phải sống 100 năm không giữ giới, không tỉnh thức, thì cũng không bằng một ngày sống giới hạnh và thiền định. Phước Nghiêm đã từng có những ngày đó, những ngày đi bên thầy, ăn trong chánh niệm, đi trong tỉnh thức, ngồi trong trầm mặc. Nhưng rồi, cái tôi lớn dần lên, sự tổn thương nhỏ trở thành cơn sóng dữ, và những lời vọng ngữ bắt đầu bật ra, khiến gãy toàn bộ niềm tin của biết bao người. Giới vọng ngữ không chỉ là nói sai, mà là giết chết sự thật, giết chết lòng tin và giết chết cả phước báo một đời tu tập. Khi một người rời khỏi đoàn, không giữ được giới, không giữ được tâm khiêm cung, thì họ không chỉ rời đi khỏi một đoàn thể vật lý, mà là rời xa con đường dẫn đến giải thoát. Và đó mới là điều khiến thế giới bật khóc. Không chỉ Phật tử Việt Nam, mà cộng đồng quốc tế từng nhìn vào tăng đoàn của Sư Minh Tuệ như một biểu tượng của hạnh đầu đà chân chánh. Giờ đây, ai cũng thổn thức. Họ khóc không phải vì một người ra đi, mà vì một người đã từng được đặt hy vọng, lại tự tay đánh mất ánh sáng của chính mình. Nhưng giữa muôn vàn giọt nước mắt, vẫn có ánh sáng. Sự kiện đau lòng này nhắc nhở mỗi người rằng không ai bất tử trong giới hạnh nếu không gìn giữ từng giây từng phút. Chỉ cần một chút sơ suất, một ý niệm vọng tưởng, một câu nói không đúng lúc, có thể làm sụp đổ cả một con đường tu đã gây dựng bao năm. Sư Minh Tuệ vẫn im lặng, vẫn đi chân trần trên đất Ấn, vẫn ăn một bữa đơn sơ, vẫn ngủ ngồi dưới gốc cây trong tư thế an trú tĩnh lặng. Trong cái lặng im của sư, người ta học được bài học vô giá. Im lặng là tiếng nói của bậc thánh, tha thứ là sức mạnh của người đã vượt ngoài khổ đau. Và có lẽ cái khiến thế giới bật khóc không phải là vì Phước Nghiêm rời đoàn, mà là vì sư vẫn giữ được tâm như giữa cơn giông tố. Như trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, kẻ ác dù có làm hại người thiện, thì chính kẻ ác là người tự chuốc lấy đau khổ. Còn người thiện, như hoa sen mọc trong bùn, vẫn thơm ngát và không vướng bùn nhơ. Phước Nghiêm đã rời đoàn, nhưng tăng đoàn vẫn còn, con đường vẫn còn, chánh pháp vẫn còn, và bài học lớn lao vẫn còn. Giữ giới là giữ mạng sống cho chính mình, nói sự thật là gieo nhân lành cho kiếp sau, và từ bi là sức mạnh có thể tha thứ tất cả. Xin bạn, người đang lắng nghe podcast này, hãy dành 1 phút để chiêm nghiệm. Nếu bạn từng vọng ngữ, hãy quay về với sự thật. Nếu bạn từng tổn thương ai đó, hãy chọn cách im lặng và sám hối. Nếu bạn từng dao động vì biến cố này,
Hãy nhìn về ánh sáng mà sư minh tuệ vẫn giữ, bởi con đường vẫn ở đó, bậc chân tu vẫn đang đi. Và chúng ta, mỗi người, đều có thể bắt đầu lại nếu còn biết lắng nghe tiếng gọi từ nội tâm. Cảm ơn bạn đã đồng hành và lắng nghe đến cuối câu chuyện. Nếu thấy nội dung này hữu ích, xin hãy chia sẻ podcast, đăng ký kênh và gửi tới bạn bè để mỗi lời Phật dạy, mỗi bài học giới hạnh được lan rộng đến khắp nơi trên thế gian này. Bởi trong thế giới đầy vọng ngữ và rối loạn hôm nay, một giọt nước mắt rơi vì chân thật cũng đủ làm dịu mát cả cõi lòng đang khô cạn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.